Cảm ơn vợ cũ của tôi, cô ấy đã giúp tôi sinh bổn đứa con, con gái ngoan. Cảm ơn, và tất nhiên, gia đình tôi phải cảm ơn vợ hiện tại của tôi. Cô ấy đã chăm sóc tôi 4 năm, cho tôi ăn vất vả. Cô ấy thật kiên nhẫn. Tình yêu sâu sắc nhất của cô ấy không thay đổi. Nếu để em gặp anh, và tôi vẫn còn trẻ, và tin vào tình yêu vĩnh hằng, không thay đổi.